Lâu lâu lại có keycap để unbox cho anh em xem. Tuy nhiên cái này thì không phải là mình mua. Này là có một bạn có Facebook là Huỳnh Nguyên. Bạn ấy có gửi cho mình mượn con Dollis, TGA Dollis đấy các bạn. Đấy. Và đây là cái set keycap PBT Fan Dot DOLCH, đọc là Dot đúng không? Đấy, cái đọc là gì? Đôn trẻ. Đọc như nào mấy đứa chúng mày phát âm cho tao cái. Thôi không phải phát âm thôi thì chịu không? Rồi, Nguyên siêu. Thì các bạn cũng biết là PBT Fan á, họ packing mấy cái set keycap này rất là xịn. Và cũng nói thẳng ra luôn là chất lượng keycap của họ khá là tốt. Ví dụ như là mình đang sử dụng ở đây là PBT Fan Piga này. Đấy, Piga. Đấy. Nhưng mà mỗi tội con này là ABS double shot, còn con này thì theo như mình được biết thì nó là PBT. Đấy. Màu cũng phải gọi là Oscala luôn. Và bạn ấy thì cũng có mua thêm một cái pack này là pack Space 3. Đấy, pack Space 3 này thì bạn ấy chắc lại chơi cái gu hơi lạ một tí xíu, lại thích chơi cái màu nó màu xanh. Đấy. Ai chà. Ui, xanh lá nhìn cháy phết nhờ. 7U này. Cái này không biết 6.5U, 625U. Cái này là 6.5U này. Cái này mới là 625U này. Đấy. 2U, 225U, 275U và 2 cái 3U. 2 cái 3U này thì nó chỉ khác cái vị trí của cái chân stem tí xíu thôi. Còn tổng kết lại thì cơ bản nó cũng như nhau. Nói chung là màu thì rất là ok. Mà space của mấy cái này thì nó thẳng lắm, không cần phải soi làm gì cả. Giờ soi có mỗi CRP với cả mỗi GMK là cong thôi. Chán lắm rồi. Ok. Đấy, khoe cho các bạn xem này một tí xíu này. Đấy. Thì ông thần này ông mua con này về để ông lắp con TGA Dollis. Thế nên là hầu như là con nào ông cũng sẽ mua thêm một pack Space 3 như thế này hết. Rồi, thì kệ nó đi. Packing của KPD thì lúc nào cũng ngon như thế này. Nhìn nói chung là ưng. Hay thậm chí ngay cả đến cái hộp để mà đựng keycap này, nhìn cũng rất là sướng. Bọc ra. Đấy. Bọc ra. Sure. Không phải đồ của mình, bóc cảm thấy nó thú vị. Nhắc ra cái này. Đấy. Mở các thứ rất là ok. Ai à? Ui, màu lên được quá nhở. Xem nào. Những cái ký tự như thế này thì đây nói chung là cùng một khuôn với cả cái set Piga của mình. Đây mang vào đây cho mọi người xem này. Các bạn nhìn chữ Q này. Giống không? Giống hệt. Nó sử dụng chung một cái khuôn mà chắc chỉ khác nhau cái vật liệu nhựa thôi. Thì cái này nó là nhựa PBT, làm bề mặt khá là nhám. Và những cái góc này cũng được làm ôm cong lên để chúng ta có thể ôm vào cái đầu ngón tay tốt hơn khi mà chúng ta gõ. Khá là ổn áp luôn. Và đương nhiên với cái tray này của PBT Fan thì nó quá tuyệt vời rồi. Đây là một trong những cái chai mà mình đánh giá nó còn xịn hơn và ngon hơn cả chai của GTK nữa. Mình không thích cái chai của GTK bằng cái này luôn đấy các bạn. Có chăng á, cái nắp này khi mà chúng ta bảo quản á, thì các bạn cũng sẽ cần phải lưu ý một tí xíu. Được cái là nếu như mà dùng xong rồi mà muốn bảo quản thì các bạn lắp vào cái hộp như thế này, sau đó cất vào bên trong thì nó vẫn sẽ là ok. Có chăng mấy cái GTK thì có thêm cái ngàm khóa thì nó nhìn nó xịn xò hơn tí. Nhưng mà cái đấy thì cảm giác mình thấy nó không đẹp như thế này. Đó, space này. Ủa, vị trí này nhìn nó hơi lọc sọc tí. Này hơi chê. Có cái con Piga của mình có bị không nhỉ? Chả nhớ nữa. Bên dưới là mốt 1.5U, 1U và space 7U. Đấy, ui xồi. Đúng là uy tín nó khác. Thẳng tưng, nhìn rất là sướng. Và các bạn thấy không? Cái màu kiểu retro như này đi cùng với mấy con cây màu xám ấy, chắc là khá là ok. Nhưng chắc không hợp với con TGA Tomo của mình đâu. Thôi bỏ đi. Bên dưới này chúng ta sẽ có thêm một khay nữa. Đấy, khay này thì sẽ có thêm nhiều những cái nút màu. Và sau quá trình vận chuyển nó cũng bung sờ-bét hết các thứ lên. Đấy. Và thật ra với mấy cái set đến từ PBT Fan này có một cái điểm cộng mình đánh giá là khá là tốt. Đó là việc kiểu gì thì kiểu chúng ta cũng sẽ có khá nhiều những cái nút mode hỗ trợ cho macOS. Ví dụ như là command này. Command đây là 175U này. Này là 1.5U này. Đấy, cái này thì là 125U này. Này 1U này. Thấy chưa? ALT Control, rồi Super này, khá nhiều. Rồi những cái nút điều hướng màu xanh này, màu đỏ này, Enter xanh đỏ các thứ. Nhiều option phết. Thậm chí còn có mấy cái nút như này mình chả hiểu để làm gì. Nhìn cũng lạ lạ. Hay. Select à?
Chính là đâu 4 góc nhìn của chuối như này. Đấy, nói chung là nhìn mấy cái phím này nó cũng hay ho, để mà người ta khi mà nhìn vào biết là đây là PBT fan các bạn ạ. Đúng. Chứ không phải là lẫn sang mấy cái set clone khác. Chứ bây giờ mấy cái màu kiểu như này nó quá phổ biến rồi, nên là phải có một điểm nhấn. Và rõ ràng mình thấy là PBT fan thì làm điểm nhấn khá tốt ở cái kiểu phông như thế này. Nhìn nó bầu bầu, tròn tròn, cute, đáng yêu. Hay là những cái vị trí đây các bạn để thấy như là cap lock này, cái chữ A cũng không hề bị lỗi nhiều. Đấy, OC cái thứ làm khá là tốt. In double shot nó sẽ rất khác so sánh với in desktop ở những cái chi tiết nhỏ như vậy. Và rõ ràng hiện tại thì mình thấy PBT fan làm cái kiểu phông như này khá là tốt. Những cái chữ như là menu này, delete này, end, backdown các thứ, backspace này, command là command đấy, làm nói chung là khá là ok. Nói chung là nhìn thì cảm giác nó hoàn thiện khá là tốt. Còn riêng về cảm giác gõ các thứ như thế nào thì cái này nó là nhựa PVT thì mình cũng không rõ nó sẽ ra làm sao. Cái đấy thì chia sẻ với anh em sau nhé. Còn TGA Dolly thì đây. Đấy. Nhưng mà cha này làm staff dở quá. Chưa thời gian fix lại để lên video nữa các bạn ạ. Ô thì tính ra này hợp đấy nhỉ? Hợp không? Có vẻ là hợp đấy. Ok, lắp nha. Ok, rồi. Anh em thấy set keycap này như thế nào? Ổn không? Bye bye anh em.